Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh nhanh hoa lan mà ai cũng làm được tại nhà. Khi các bạn có những cây hoa lan, nó có những chiếc lá đã bị thối như thế này, chúng ta đừng vội bỏ đi. Nó luôn có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Hãy cách ly những chiếc lá này ra khỏi những cây khỏe mạnh. Vì nấm và vi khuẩn sẽ làm ảnh hưởng rất lớn đến những cây hoa lan. Và chúng ta luôn có nhiều cách khác nhau để giúp cho hoa lan được phát triển. Có rất nhiều nguyên nhân đã làm cho những chiếc lá như thế này bị thối. Nhưng không vì nó bị thối như thế này mà chúng ta bỏ đi thì rất phí. Các bạn cần kiểm tra kỹ và chúng ta hãy bỏ hết những chất trồng này ra khỏi cây. Trên đây vẫn còn một chiếc lá đang phát triển rất tốt và rất xanh. Các bạn hãy cắt ngang đây. Và các bạn hãy bỏ hết những chất trồng này ra khỏi cây. Đây là chất trồng được trồng trong môi trường công nghiệp, giữ ẩm rất nhiều. Nó giữ ẩm nhiều đã làm cho những chiếc rễ đã bị hư và đã bị thối đi rất nhanh chóng. Sau đó hãy kiểm tra và cắt bỏ tất cả những rễ thối này ra khỏi cây. Những phần đen này các bạn nên cắt bỏ. Và hãy kiểm tra thật kỹ, vì khi còn sót lại nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến những rễ còn khỏe. Các bạn sẽ giữ lại những rễ còn tốt như thế này. Nó sẽ giúp cho cây hồi sinh rất nhanh. Và còn phần này, các bạn hãy gỡ chiếc lá này ra khỏi cây. Nó đã bị hư ngay tại đây. Và ngay tại phần này, nó đã bị thối rất nhiều. Và chính vì phần này bị thối đã làm cho tất cả ở chỗ này đã bị đen
nên các bạn không thể nào giữ lại được, và chúng ta hãy cắt bỏ. Sau đó các bạn hãy làm sạch phần này của cây. Khi phần này vẫn còn tươi và tốt như thế này, chúng ta sẽ hồi sinh được phần này rất nhanh. Các bạn sử dụng 2 lít nước. Sau đó hãy sử dụng bột baking soda. Và nó luôn giúp cho những cây hoa lan của các bạn không bị nấm. Và đây là một trong những cách làm rất đơn giản và chúng ta dễ dàng tìm mua được tại các siêu thị. Hãy dùng một thìa và nó rất dễ hòa tan vào nước. Sau đó các bạn sẽ rửa sạch. Và cách làm này sẽ làm tăng hiệu quả trong quá trình hồi sinh cây. Mặt dưới của lá luôn có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Nếu các bạn làm cách này thì chúng ta sẽ có được những cây hoa lan hồi sinh rất nhanh. Và phần gốc cây này các bạn cũng phải rửa cho thật sạch. Sau đó hãy sử dụng một cái khăn sạch và lau lại cho thật khô. Cách làm này sẽ làm tăng hiệu quả trong quá trình hồi sinh cây. Vì bản thân những chiếc lá như thế này có đề kháng và sức sống rất kém, nên khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho hoa lan được hồi sinh và phát triển rất tốt. Và nếu có côn trùng hoặc dưới mặt lá này bị nấm hoặc vi khuẩn thì cách làm này cũng sẽ bảo vệ rất tốt. Các bạn chỉ hồi sinh được khi những chiếc rễ này vẫn còn tươi và phần này vẫn còn tươi thì chúng ta sẽ hồi sinh rất dễ dàng. Còn nếu những chiếc rễ đã bị thối nhiều thì các bạn sẽ không thể nào hồi sinh được. Các bạn sử dụng gạo, nó có chứa rất nhiều vitamin B và rất giàu những khoáng chất khác, giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh và phát triển rất nhanh. Hãy dùng 6 thìa. Cho vào 1 lít nước. Các bạn khuấy đều lên để những dưỡng chất có trong gạo sẽ được hòa tan vào nước. Sau đó hãy lọc lấy nước gạo này.
Và phần nước cuối cùng này các bạn đừng sử dụng vì nó sẽ không tốt cho hoa lan. Các bạn cho nước gạo vào đây. Và hãy để như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây này được hồi sinh rất nhanh. Và phần này các bạn cũng để trong 30 phút. Nó sẽ bảo vệ cho chiếc lá được khỏe hơn. Hãy dùng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Các bạn dùng nó để lau cho những chiếc lá này. Nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn không bị nấm, không bị côn trùng. Và đây là một trong những chất hữu cơ mà ai cũng dễ dàng tìm được tại nhà. Nó giúp cho lá được xanh, khỏe mạnh hơn, cứng cáp hơn. Và điều này sẽ thúc đẩy giúp cho những chiếc lá bị vàng hoặc kém phát triển, nó vẫn được xanh hơn. Khi các bạn sử dụng cách làm này thì những cây hoa lan của chúng ta sẽ được trao đổi chất tốt hơn. Và cũng là một trong những cách để loại bỏ bụi bẩn rất hiệu quả. Nó thúc đẩy giúp cho những chiếc lá mới được xanh và khỏe hơn. Và cũng là một trong những cách để giúp cho những chiếc rễ được phát triển thêm. Khi các bạn sử dụng cách làm này, những chiếc rễ sẽ được hồi sinh rất tốt. Và đây là một trong những chất mà nó sẽ an toàn và bền vững cho những cây hoa lan được xanh và khỏe mạnh hơn. Sau đó các bạn hãy tưới vào gốc của cây. Nó sẽ giúp cho rễ phát triển. Và điều này sẽ thúc đẩy những cây hoa lan yếu, nó sẽ được hồi sinh rất tốt. Chúng ta sẽ có được những cây hoa lan xanh và khỏe hơn. Một loại dinh dưỡng rất tuyệt vời. Sau đó các bạn lấy ra. Và đến lúc này, phần gốc của cây đã được hấp thụ những dưỡng chất có từ gạo rất tốt. Các bạn sử dụng bột quế. Nó luôn có tính kháng khuẩn và khử trùng và là chất hữu cơ đơn giản, giúp cho hoa lan được phát triển rất nhanh. Sau đó hãy bôi vào phần gốc này. Nó sẽ bảo vệ cho phần này được tốt hơn. Và khi chúng ta trồng lại, phần này sẽ không bị thối, không bị nấm. Với những phần bị cắt hoặc bị thối ở rễ, các bạn sẽ bôi vào đây. Nó sẽ bảo vệ cho những phần này được kháng khuẩn khử trùng. Hoặc những phần rễ bị đen, chúng ta cũng bôi vào. Và có thể dùng bột nghệ để thay thế vẫn được. Trồng lại bằng vỏ thông khô.
và sử dụng rêu khô. Và để ở nơi mát trong một ngày, không tưới nước. Và sau một ngày, khi các bạn thấy gốc của cây đã được khô, và chúng ta sẽ rất yên tâm để giúp cho những chiếc lá như thế này được hồi sinh dễ hơn. Hãy sử dụng 2 ly nhựa sạch. Các bạn sử dụng 1/2 của chai nhựa và cắt giống như mình. Hãy dùng một miếng bông hút nước. Sau đó đặt vào đây. Các bạn sử dụng nước lọc và hãy cho vào đây. Và cách làm này, miếng bông sẽ hút nước lên để giúp cho gốc của cây được giữ ẩm. Chỉ kiểm tra để thêm nước. Đặt ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó giúp cho những cây hoa lan còn lại một lá như thế này được hồi sinh rất nhanh. Sau đó hãy đậy lại và không cần phải tưới phun sương giữ ẩm cho cây. Và hãy chờ cho cây hồi sinh. Sau đó các bạn hãy sử dụng bã cà phê. Và tôi rất yêu thích cách làm này, vì nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn được hồi sinh rất nhanh. Các bạn hãy sử dụng một thìa, cho vào 1 lít nước. Sau đó hãy lọc vỏ cặn.
Sau đó hãy tưới nước cà phê này vào đây. Nó sẽ bảo vệ cho chất trồng và rễ của cây được giữ ẩm. Và cách làm này cũng sẽ giúp cho chất trồng và rễ của cây được kháng khuẩn nhẹ. Cà phê có chứa nhiều dưỡng chất hơn. Nó giúp cho những gốc cây được bảo vệ. Và điều này sẽ làm những cây hoa lan nhỏ được hồi sinh rất nhanh. Hãy để trong 25 phút. Vào phần còn lại này, hãy chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Các bạn có thể dùng cách này 14 ngày một lần. Nó giúp cho những cây hoa lan nhỏ hoặc kém phát triển sẽ được xanh và khỏe hơn. Một trong những phương pháp đơn giản. Các bạn hãy nhớ lau dưới mặt lá này. Và điều này sẽ thúc đẩy giúp cho những cây kém phát triển nó sẽ được hồi sinh. Và cũng là một trong những cách để loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan rất tốt và hiệu quả hơn. Nó là chất hữu cơ rất an toàn. Giúp cho chiếc lá mới phát triển rất xanh và khỏe. Và những chiếc rễ được hồi sinh tốt hơn. Phân bón này rất bền vững cho hoa lan phát triển và cây được xanh tốt hơn. Và hãy để như thế này trong 20 phút. Sau đó lấy ra. Và ngày thường các bạn chỉ tưới khi chất trồng khô, không tưới nhiều nước. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Tưới phun sương giữ ẩm cho cây 7 ngày một lần. Và những cây hoa lan này khi các bạn lấy ra sẽ để ở nơi có ánh sáng. Nó giúp cho cây được xanh và khỏe hơn. Hãy đậy lại và chờ cho cây hồi sinh. Và đây là kết quả sau 8 tuần tiếp theo. Khi chúng ta sử dụng những cách làm như thế này, hoa lan đã được mọc lên từ gốc. Cây đang rất phát triển. Nếu các bạn sử dụng những cách làm này thì chúng ta sẽ có được những cây hoa lan phát triển được tốt hơn. Một trong những cách rất dễ. Và chúng ta có thể tận dụng những chất hữu cơ để giúp cho hoa lan phát triển nhanh hơn khi phần gốc đã bị thối. Và với cách làm này, các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất nhanh. Một trong những cách rất dễ. Và có thể xem thêm bằng những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và luôn có những phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Đến giai đoạn này, mình chia sẻ thêm cách chăm sóc đơn giản để hoa lan được phát triển nhanh. Còn với cây hoa lan này, sau 8 tuần, nó đã được phát triển rễ rất tốt và rất khỏe. Các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển nhanh hơn. Và tùy vào những cây hoa phong lan thì có cây rất nhanh và có cây rất chậm. Nên chúng ta cần phải kiên trì. Các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất tốt hơn khi chúng ta sử dụng cách làm này cho cây. Hiện tại rễ đang phát triển rất tốt và rất khỏe. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ. Nhưng đây có lẽ là một trong những cách đơn giản và dễ. Nó giúp cho hoa lan của chúng ta được phát triển rất nhanh. Khi
Khi cây đã được phát triển tốt như thế này, các bạn sẽ rất yên tâm để trồng lại, giúp hoa lan được phát triển nhanh khi cây ở môi trường bên ngoài. Chiếc lá đã rất xanh và rất khỏe. Các bạn trồng lại bằng vỏ thông. Khi mới trồng, các bạn sẽ để cây ở nơi mát từ 3 đến 5 ngày. Khi cây đã dần ổn định và phát triển tốt, chúng ta sẽ cho cây ra ánh sáng. Và bằng những cách làm đơn giản này, các bạn cần phải có sự kiên nhẫn, vì hoa lan luôn có sức sinh trưởng và đề kháng không giống nhau. Sau đó các bạn cho thêm một ít rêu vào đây, để nó giúp cho phần này được giữ ẩm tốt hơn. Các bạn vẫn sử dụng bã cà phê và chúng ta chỉ dùng 1/2 thìa. Cho vào 500 ml nước. Sau đó các bạn hãy lọc vỏ cạn. Hãy cho nó vào bình phun. Sau đó hãy phun đều lên toàn cây hoa lan. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn được phát triển rất xanh tốt, và cây sẽ được khỏe mạnh hơn với cách làm đơn giản và dễ này. Sau đó hãy đậy những chiếc rễ này lại. Các bạn hãy tưới nó ngay vào gốc của cây. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được phát triển nhanh và dễ hơn. Và đối với cây hoa lan này cũng vậy. Các bạn hãy phun đều lên cây. Luôn có những cách làm và mình đều có chia sẻ. Hy vọng từ những cách làm đơn giản và dễ này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều, để chúng ta có được những cây hoa phong lan phát triển được nhanh hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.